Ông là một trong những nhân vật gây tranh cãi nhất trong giới khoa học. Lò phản ứng hạt nhân là do ông thiết kế, các cải tiến lớn về radar và bom sâu cũng nhờ ông thúc đẩy. Ông còn phát minh ra transistor, mở ra kỷ nguyên của chip bán dẫn. Tuy nhiên, ông lại xung đột với đồng nghiệp, bị cấp dưới hất cẳng, mâu thuẫn với gia đình và cuối đời còn phát ngôn rằng những người có IQ thấp nên bị triệt sản. Thậm chí, con cái của ông chỉ biết tin ông qua đời qua báo chí. Đây là câu chuyện về thiên tài phế vật William Shockley. Năm 1910, Shockley sinh ra trong một gia đình trí thức. Cha mẹ đều là kỹ sư, nhưng từ nhỏ, ông đã rất nghịch ngợm, thậm chí đến mức khiến người khác rùng mình. Khi 3 tuổi, ông ném đá làm hỏng mắt một chú chó Dachshund. Lớn lên, ông tự chế tạo một công tắc phát ra tiếng hét ma quái và giấu nó dưới thảm phòng khách. Ai dẫm lên sẽ nghe tiếng kêu rợn người, khiến việc đến nhà ông giống như tham quan một ngôi nhà ma. Với đứa trẻ nghịch ngợm như vậy, cha mẹ ông chỉ dám gửi ông vào trường quân sự. Không ngờ, ở trường quân sự, ông dần trở nên ngoan hơn và thành tích học tập cũng vượt trội. Năm 1932, Shockley tốt nghiệp Học viện Công nghệ California Caltech vào năm 1936. Ông nhận bằng tiến sĩ tại Học viện Công nghệ Massachusetts. Ông đích thực là một học bá xuất chúng. Sau khi tốt nghiệp, Shockley gia nhập Bell Labs và tham gia nghiên cứu về transistor. Ngay khi bước chân vào sự nghiệp, ông đã bứt phá với hàng loạt thiết kế dựa trên vật liệu bán dẫn đồng oxit. Năm 1938, ông nhận được bằng sáng chế về thiết bị phóng điện tử, một trong những công nghệ cốt lõi của transistor. Năm 1939, ông thiết kế lò phản ứng hạt nhân đầu tiên trên thế giới, gián tiếp thúc đẩy sự ra đời của bom nguyên tử. Ngày 7 tháng 11 năm 1941, thấy trên Thái Bình Dương bùng nổ, Shockley được điều đi nghiên cứu về radar. Đúng như câu vàng thật không sợ lửa, ông đã phát triển thành công công nghệ radar và bom sâu. Ông cũng cải tiến chương trình huấn luyện phi hành đoàn cho máy bay ném bom của Mỹ. Đến năm 1945, Shockley nhận được huân chương công trạng quốc gia. Sau chiến tranh, Shockley tiếp tục nghiên cứu về transistor và được bổ nhiệm làm trưởng nhóm nghiên cứu. Ông đề xuất một lý thuyết quan trọng, sử dụng trường điện từ bên ngoài để tăng độ dẫn điện của bán dẫn. Tuy nhiên, lý thuyết chỉ là bước đầu, ông phải dẫn dắt nhóm của mình thực hiện các thí nghiệm để biến lý thuyết thành hiện thực. Họ đã làm việc miệt mài trong suốt 1 năm, nhưng kết quả chỉ là tiêu tốn hàng loạt bằng bán dẫn mà không đạt được đột phá nào. Lúc này, trưởng nhóm Shockley phải đối mặt với một vấn đề lớn. Năm 1946, thành viên nhóm nghiên cứu Gunbadin dựa trên nền tảng của trưởng nhóm Shockley để đưa ra lý thuyết trạng thái bề mặt. Sau đó, cùng với đồng nghiệp Walter Buzerten, ông đã phát triển lý thuyết này theo một hướng mới. Trải qua hơn 1 năm nỗ lực, ngày 23 tháng 12 năm 1947, họ cuối cùng đã chế tạo thành công transistor đầu tiên trên thế giới. Sang năm sau, phòng thí nghiệm Bell đã đăng ký bằng sáng chế cho phát minh này. Lúc này, Shockley mới nhận ra kẻ hề hóa ra lại chính là mình. Nhóm nghiên cứu không ghi tên ông vào bằng sáng chế, dù ông là người đặt nền móng lý thuyết. Tuy nhiên, lý do của Bell rất thuyết phục. Trong giai đoạn quan trọng nhất của quá trình phát triển, hầu như chỉ có Badin và Buzerten tham gia, Shockley không đóng góp gì, nên không thể ghi tên ông. Điều này khiến Shockley tức giận, đi khắp nơi tuyên bố, công lao lớn nhất trong việc phát minh transistor là của tôi, đám này thật không biết điều. Không chịu thua, Shockley tự lập nhóm nghiên cứu riêng. Badin phát triển transistor tiếp xúc điểm, nhưng loại này hiệu suất thấp và khó sản xuất hàng loạt. Chỉ trong hơn 1 tháng, thiên tài Shockley đã nghiên cứu ra transistor dạng tiếp giáp tiên tiến hơn, trở thành nền tảng cho sản xuất chip quy mô lớn sau này. Lần này, ông tự mình đăng ký bằng sáng chế mà không thèm quan tâm đến Bell, đồng thời ép Badin và Buzerten phải rời khỏi phòng thí nghiệm Bell. Năm 1951, ở tuổi 41, Shockley được bầu làm viện sĩ Viện Hàn lâm Khoa học Quốc gia Hoa Kỳ, nhưng do những hành động tranh giành sáng chế, Bell không còn trọng dụng ông nữa, bị cho ra rìa tôi chẳng cần làm việc cho các người. Năm 1956, khi đã nhận giải Nobel, Shockley trở về quê nhà Santa Clara. Anu Beckman, bạn học cũ và là ông chủ của Beckman Institute German, đã đầu tư 300.000 đô la Mỹ thành lập một công ty con và giao toàn quyền quản lý cho Shockley. Công ty này được đặt tên là Phòng thí nghiệm bán dẫn Shockley. Shockley đầy tham vọng và muốn chiêu mộ những nhà nghiên cứu giỏi nhất từ Bell, nhưng do tính cách tồi tệ và danh tiếng xấu, không ai muốn làm việc cho ông. Cuối cùng, ông buộc phải mở rộng tuyển dụng từ xã hội và chiêu mộ được những tài năng trẻ như Jabbar Nossi và Gordon Moore, là người phát minh ra transistor và giờ là doanh nhân khởi nghiệp trong lĩnh vực này. Đáng lẽ ông không có lý do gì để thất bại, nhưng quản lý một công ty khác xa với làm nghiên cứu. Shockley không biết cách quản lý, luôn nghi ngờ rằng mọi người đang chống lại mình. Ông yêu cầu nhân viên phải định kỳ báo cáo lịch sử của cọi, cấm chia sẻ kết quả nghiên cứu với nhau. Thậm chí, khi một thư ký bị đứt tay trong phòng thí nghiệm, Shockley tin rằng đó là âm mưu nhằm vào ông và yêu cầu tất cả nhân viên phải xếp hàng để kiểm tra bằng máy phát hiện nói dối. Danh hiệu thiên tài phế vật của ông cũng từ đây mà có. Shockley cũng không hiểu gì về kinh doanh, ông tự ý quyết định rằng phòng thí nghiệm sẽ tập trung vào phát minh diode 4 lớp của mình, nhưng cả nhân viên lẫn thị trường đều không ủng hộ, và quyết định này còn vi phạm thỏa thuận trước đó với Beckman. Chỉ sau 6 tháng, nhân viên đã bất mãn đến mức 7 người trong số họ trực tiếp tìm gặp Beckman để phàn nàn. Hãy nhanh chóng thay thế người bạn thích gây rắc rối của ông đi. Beckman ban đầu dự định sẽ đích thân can thiệp.
Tuy nhiên, vào tháng 11 cùng năm, Shirley nhận được giải Nobel, khiến danh tiếng của ông càng lớn hơn. Beckman cũng không thể làm gì khác, buộc phải để Shirley tiếp tục ổn định cơn điên của mình. Chỉ trong vòng hơn nửa năm, công ty lỗ nặng và nhân viên tiếp tục bất mãn. Đặc biệt, Gordon Moore đã tập hợp một nhóm nhỏ để rời khỏi công ty. Người duy nhất ủng hộ Shirley là Robert Norsey cũng bị Moore thuyết phục rời đi. Nhóm này sau này được gọi là bộ tám phản bội của Fairchild. Công việc kinh doanh thất bại thảm hại, đội ngũ tàn rã, Shirley không còn cách nào khác ngoài việc bán công ty. Năm 1963, ông chuyển sang giảng dạy tại Đại học Stanford, trở thành giáo viên. Ông lại tỏ ra rất xuất sắc, góp phần đào tạo nên nhiều nghiên cứu sinh chuyên ngành kỹ thuật cho Stanford. Tuy nhiên, ngoài giờ giảng dạy, giáo sư Shirley lại lao vào nghiên cứu về chủng tộc và di truyền học. Ông cho rằng trí tuệ của người da đen thấp hơn người da trắng 20% và họ lại có xu hướng sinh nhiều con hơn. Vì vậy, ông đề xuất rằng người da đen nên tự nguyện triệt sản. Quan điểm phản nhân loại này ngay lập tức gây phẫn nộ. Các sinh viên da đen, tức giận trước những phát ngôn của ông, đã đốt cháy tượng mô phỏng Shirley trong khuôn viên trường. Những ý kiến như vậy đã biến ông thành kẻ thù chung của công chúng. Gia đình ông cũng xa lánh ông, không còn ai đứng về phía ông nữa. Năm 1989, Shirley qua đời vì ung thư. Người duy nhất ở bên cạnh ông khi ấy là người vợ thứ hai, một y tá chuyên ngành tâm thần. Cuộc đời của thiên tài phế vật và cha đẻ của Chip đầy tranh cãi đã khép lại như vậy. Ông không cần người đời phán xét, chỉ để lịch sử tự đánh giá mình. Năm 1999, tạp chí Time đã bình chọn ông vào danh sách 100 nhân vật quan trọng nhất thế kỷ 20.